vẫn là cặp lục bình Phúc Đức. Và các chị thấy màu xanh vẽ vàng rồi đắp nổi kênh bông cũng có màu vàng hoàng thổ mới nhất hiện nay. Thì với cặp lục bình Phúc Đức thế này, đây Phúc đây, Đức đây, có đủ các size để các chị lựa chọn. Và tại sao lại chỉ dành cho người có Phúc Đức? Và ở video này chỉ dành cho người trưởng thành và có thu nhập trên 20 triệu nhá. Có thu nhập trên 20 triệu. Nên là nếu như chị đã sở hữu những con điện thoại như này, nhất là các bạn trẻ mà chưa có cặp lục bình Phúc Đức này, thì đừng đón Tết nữa và dừng lại ngay việc đón Tết. Thà rằng đừng về quê cho xong. Đúng ạ. Và nếu như chị muốn có được sở hữu được cặp lục bình như này thì hãy để lại phần comment để Tam Gốm Sứ giúp cho anh chị nha.